Liệu sự sống về bản chất có khác biệt với cái chết? Nhà vật lý học Edwin Schrödinger định nghĩa sự sống như sau: những sinh vật đang sống tránh bị mục rửa vào hư vô. Nhưng sự sống là gì? Đến nay vẫn chưa có một lời giải đáp thỏa đáng. Theo góc nhìn sinh học thì tất cả mọi sinh vật sống trên hành tinh này đều được cấu tạo bởi tế bào. Tế bào có thể được ví như robot được làm từ protein, có kích thước rất nhỏ, với mọi tiêu chuẩn mà chúng ta đặt cho sự sống như là có một bức tường để tách biệt với môi trường, tạo nên trật tự, tự duy trì hoạt động của bản thân trong một trạng thái nhất định, có thể ăn để tiếp tục sống sót, lớn lên và phát triển, phản ứng với môi trường, tiến hóa và tự nó nhân bản chính nó. Vậy mà trong tất cả những thành phần tạo nên một tế bào thì chẳng có lấy một phần là sự sống. Chất này phản ứng với chất kia, tạo nên các phản ứng hóa học, rồi lại tạo ra các phản ứng để tạo ra các phản ứng khác. Trong một giây, ở một tế bào xảy ra hàng triệu phản ứng hóa học, tạo nên một dàn phản ứng phức tạp. Một tế bào có thể tạo ra hàng nghìn loại protein, một số rất đơn giản, một số cực kỳ phức tạp. Hãy tưởng tượng bạn đang lái xe với vận tốc 100 km/h, đồng thời lắp lại toàn bộ chiếc xe với những vật liệu bạn nhặt được trên đường. Đó chính là công việc của tế bào. Nhưng không có lấy một phần trong tế bào đang sống. Tất cả đều là vật chết và tuân theo các định luật của vũ trụ. Vậy thì sự sống có phải chỉ là tập hợp tất cả những quá trình phản ứng đang diễn ra? Sau cùng thì tất cả cá thể sống đều sẽ chết. Mục đích của tất cả quá trình trên là để ngăn chặn cái chết bằng cách tạo ra những cá thể mới, và điều này chúng ta muốn nói đến ADN. Sự sống, một cách nào đó, chỉ là một mớ vật chất chứa thông tin di truyền. Mỗi cá thể sống là đối tượng của sự tiến hóa, và ADN nào phát triển thành cơ thể tốt nhất sẽ được lưu lại trong trò chơi này. Vậy, ADN chính là sự sống phải không? Nếu bạn lấy ADN ra khỏi tế bào thì chắc chắn là một phần tử vô cùng phức tạp, nhưng tự thân nó không thể làm được điều gì. Đây chính là điểm làm cho virus, làm cho mọi thứ càng trở nên phức tạp. Virus cơ bản là chuỗi ARN hoặc ADN trong một vỏ bọc và cần có tế bào để hoạt động. Ta không thể khẳng định virus có được tính là vật thể sống hay không, bởi vì virus chỉ là cấu trúc hữu cơ thông qua tương tác với tế bào để sống sót và tự nhân lên. Dù vậy, có tới khoảng 225 triệu mét vuông virus trên trái đất. Chúng có vẻ không quan tâm ta nghĩ gì về chúng. Có một thực tế rất phũ phàng là nếu loài nào đó trở nên quá đông thì một loại virus sẽ xuất hiện để giảm số lượng loài đó, bất kể đó là động vật, thực vật hay con người. Còn có cả những loại virus tấn công vào tế bào chết và hồi sinh chúng. Virus phát tán sự sống của nó vì mục đích bảo tồn ADN. Điều đó có nghĩa là sự sống có thể phát triển bên trong cơ thể chết, miễn là nó có lợi cho mã di truyền của nó. Vậy thì có thể sự sống là những thông tin được quản lý để đảm bảo rằng nó sẽ được tiếp tục tồn tại.
Nhưng còn về trí thông minh nhân tạo thì sao? Bằng những định nghĩa thông thường nhất, chúng ta đang rất gần tới việc tạo ra sự sống nhân tạo trong máy tính. Chỉ là vấn đề thời gian trước khi công nghệ có thể bắt kịp. Và đây không còn là vấn đề của khoa học viễn tưởng. Không lẽ virus trong máy tính cũng được xem là đang sống? Vậy thì rốt cuộc sự sống là gì? Vật chất, quá trình, ADN, thông tin? Thật dễ gây bối rối. Có ý tưởng cho rằng sự sống căn bản khác biệt so với những vật không sống bởi vì nó chứa vài yếu tố phi vật lý hoặc nó chịu chi phối bởi những quy tắc khác so với những vật vô hồn. Nghĩa là mầm mống của sự sống không phải là một thực thể vật chất sống hay vận động, mà nó là một trạng thái của thông tin phi vật chất. Trước thời Darwin, con người vạch ra một ranh giới giữa loài người và những thứ còn lại của sự sống, cho rằng có cái gì đó ma thuật làm cho chúng ta trở nên đặc biệt. Nhưng một khi chúng ta chấp nhận rằng chúng ta cũng giống như những cá thể sống khác, một sản phẩm của quá trình tiến hóa, thì ta đã vẽ nên một ranh giới khác. Nhưng khi chúng ta càng được học nhiều về những gì mà máy tính có thể làm và cách mà sự sống vận hành, thì chúng ta càng tới gần việc tạo ra cỗ máy phù hợp với mô tả của chúng ta về sự sống. Và điều này cũng đặt ra nhiều vấn nạn về sự sinh tồn của con người trên trái đất. Dù sớm hay muộn thì nó cũng xảy ra. Vậy thì câu hỏi là, nếu mọi thứ trong vũ trụ đều làm từ những vật giống nhau, thì phải chăng mọi thứ trong vũ trụ đều chết hay mọi thứ đều sống? Phải chăng chúng ta chẳng bao giờ chết bởi vì chúng ta chưa bao giờ sống ngay từ đầu? Nếu nói là được sinh ra, tức là chúng đều có cha mẹ, tức là sự sống không phải nó có mặt từ khi nó được sinh ra, mà nó đã có mặt từ trước đó. Hay có thể chúng ta là nhiều hơn một phần của vũ trụ xung quanh chúng ta hơn chúng ta nghĩ? Sau cùng, suy nghĩ về những câu hỏi như thế này làm cho chúng ta cảm thấy ta đang sống và cảm thấy một chút thoải mái. Sự quán chiếu sâu sắc về sự sống và cái chết sẽ giúp mình nhận rõ ràng hơn về tự thân và môi trường. Từ đó, sự tôn trọng, trách nhiệm cũng thiết thực hơn trong cả chiều sâu và rộng. Sự sống là một chuỗi dài của sự tiếp nối và biểu hiện bằng nhiều trạng thái, dù vô hình hay hữu hình, dù vô hồn hay có tri giác. Biên giới giữa tâm và vật sẽ không còn. Những quan niệm hạn hẹp về ngã, về người, về chúng sanh và thọ mạng cũng không còn. Thay vì chỉ tìm cách chống và tiêu diệt virus, thì hãy chú trọng đến sự tập luyện hàng ngày để bảo tồn và tăng cường sức đề kháng của cơ thể. Con người không thể đua lại với thiên nhiên hay đua lại với những biến thể. Vì vậy thì hãy thực hiện hai bên cùng thắng lợi trong trường hợp cần thiết, để mỗi bên đều được cái thiện ý của mình mà giảm thiểu tổn hại nhất. Khoa học dù có phát triển đến đâu cũng không tạo ra được sự sống, chỉ tạo ra được tế bào, tạo ra protein, tạo ra thịt bò, nhưng không thể tạo ra được con bò đang sống, vì đó là quyền năng của tự nhiên,
của vũ trụ hay của Thượng Đế vậy. Nếu sự sống là bí mật thì hạnh phúc cũng là bí mật, thì tại sao ta lại không chấp nhận cái không biết? Bản chất của sự sống là vô ngã, có hành động, có tạo nghiệp, có tương tác, phản ứng, nhưng không có ông chủ bất biến, điều khiển. Sự sống vô ngã thì luân hồi, tái sinh, nghiệp báo cũng là vô ngã. Mỗi chủ từ đồng thời cũng chính là động từ, và động từ ấy là cái lý do tồn tại của chủ từ. Không cần phải có một chủ từ nằm ngoài động từ, không cần phải có một tác giả nằm ngoài tác nghiệp. Như hành động mưa là đầy đủ nhất của chủ thể mưa. Tuy ta có thể nói mưa mưa cho chủ từ và động từ, thật ra chỉ cần nói mưa, gió, sông, hoa là đủ.